Video này giúp bạn thấy được khả năng đặt câu hỏi trên tập tin Excel của Copilot in OneDrive for Business. Chọn tập tin Excel cần đặt câu hỏi. Trên tập tin Excel cần đặt câu hỏi, chọn Show Copilot Action for this item. Chọn Ask a question. Tại khung soạn thảo, nhập vào nội dung câu hỏi. Chọn mũi tên sang phải nhằm gửi câu lệnh. Chờ Copilot in OneDrive for Business thực hiện câu lệnh. Xem kết quả thực hiện câu lệnh.